Retinol được gọi là thần dược của làn da, mà đã là thần dược thì thể nào cũng hiệu quả, điều đó khỏi phải bàn cãi rồi. Nhưng mà giống như là dùng thuốc vậy, chúng ta cũng cần phải chọn đúng loại, rồi dùng đúng liều đúng cách nữa chứ, phải không các bạn? Có những bí quyết sẽ giúp cho các bạn đạt được hiệu quả vượt trội khi sử dụng retinol, và đó chính là điều mà Châu sẽ chia sẻ với bạn trong clip ngày hôm nay. Cách chọn mua và cách sử dụng retinol sao cho hiệu quả nhất. Konnichiwa, xin chào. Chào mừng các bạn đến với kênh của Châu, nơi chia sẻ những kiến thức làm đẹp khoa học và an toàn. Tiếp theo chủ đề về retinol thần thánh. Tuần trước thì Châu đã chia sẻ với các bạn về công năng xuất chúng và những lưu ý khi sử dụng loại thần dược có tên là retinol. Và trong clip lần này Châu sẽ chia sẻ với bạn cách chọn mua và sử dụng retinol sao cho hiệu quả nhất đối với làn da của mình nhé. Có 4 điểm mà các bạn cần phải lưu ý khi chọn mua và khi sử dụng retinol. Thứ nhất, đó là khi mua hãy chọn chủng loại mỹ phẩm phù hợp. Thứ nhì, đó là khi mua đừng quên lưu ý đến hàm lượng hay là độ mạnh của retinol. Thứ ba, đó là khi sử dụng hãy chú ý đến tần suất sử dụng. Và thứ tư, cũng là khi sử dụng các bạn phải chú ý chống nắng. Bây giờ hãy cùng Châu điểm qua tại sao 4 ý về cách chọn mua và cách sử dụng này sẽ đem đến cho bạn một hiệu quả vượt trội khác biệt khi sử dụng retinol nhé. Có nhiều chủng loại mỹ phẩm chứa retinol, nhưng phổ biến nhất là hai dạng là serum và kem dưỡng. Chọn chủng loại nào thì không quá quan trọng trong trường hợp này, bởi vì đều là đưa retinol vào da hết. Tuy nhiên, do cái nền retinol này cũng hơi đậm một chút xíu, cho nên nếu mà các bạn chọn sử dụng retinol với dạng serum thì sẽ được khuyến khích hơn, bởi vì nó sẽ tăng tính linh động và độ tiện lợi khi sử dụng. Như các bạn cũng biết thì serum giống như một dạng thuốc bổ để giúp tăng cường bổ sung dưỡng chất cho da. Bạn có thể dùng serum mỗi ngày, hoặc là dùng kết hợp với các loại serum khác, hoặc là dùng kết hợp với kem dưỡng. Nói chung là cách dùng của nó rất là linh động mà không lo ảnh hưởng đến cái liệu trình chăm sóc da tổng thể. Do đó nếu mà sử dụng retinol với dạng serum thì chúng ta có thể linh động điều chỉnh được tần suất sử dụng của retinol. Ngoài ra còn có những dạng sản phẩm khác chứa retinol, nhưng mà nó sẽ không hiệu quả bằng, bởi vì hàm lượng retinol chứa trong các cái loại sản phẩm này thường không có cao. Ví dụ như là toner hay là mặt nạ. Như trong clip tuần trước, Châu có giới thiệu retinol là dạng phổ biến nhất của retinol được dùng trong mỹ phẩm. Nếu mà so với retinoid được dùng trong dược phẩm hay trong đơn thuốc thì retinol nhẹ hơn. Do đó nếu mà các bạn sử dụng sản phẩm chứa retinol với hàm lượng thấp quá thì sẽ không mấy hiệu quả cho da. Mỹ phẩm chứa retinol trên thị trường tạm có thể chia làm 4 mức độ dựa trên hàm lượng retinol, và nó cũng ứng với cái độ mạnh nhẹ cũng như cái hiệu quả dưỡng mà cái sản phẩm đó đem lại cho làn da. Mức độ thấp là mức độ mà chứa hàm lượng retinol rất thấp, khoảng từ 0,01 đến 0,03%, hoặc là thậm chí thấp hơn 0,01% nữa. Mức độ thứ hai là mức độ trung, tức là chứa hàm lượng retinol ở mức trung bình, khoảng từ 0,04% đến dưới 0,5%. Mức độ thứ ba là mức độ khá cao, chứa hàm lượng retinol ở mức khá cao, khoảng từ 0,5% cho đến 1%. Và mức độ thứ tư được xem là mức độ cao và rất cao, chứa hàm lượng retinol ở mức từ 1 đến khoảng 2,5%. Thì ở mức độ cao và rất cao này thì sản phẩm mỹ phẩm chứa retinol nhưng mà nó mang cái hiệu quả dược mỹ phẩm. Một lưu ý nhỏ nhỏ nhưng mà rất quan trọng, đó là khi chọn mua mỹ phẩm retinol, các bạn hãy chú ý chọn những loại mỹ phẩm mà có ghi rõ nồng độ retinol trong đó, hoặc là ít nhất nhà sản xuất cũng chỉ rõ nồng độ retinol là bao nhiêu ở trong cái phần giới thiệu thuyết minh về sản phẩm. Như vậy để tránh mua làm những sản phẩm tuy cũng được quảng cáo là mỹ phẩm retinol, nhưng mà thực chất thì cái hàm lượng retinol chứa trong đó quá thấp và nó không hề hiệu quả. Mỹ phẩm chứa hàm lượng retinol ở mức độ từ khá cao đến cao, tức là ít nhất phải từ 0,5% trở lên thì mới đem lại hiệu quả tốt cho làn da.
các bạn có thể sử dụng retinol như một loại thuốc bổ cho da ở mọi độ tuổi, ở bất cứ tần suất nào mà bạn cảm thấy thoải mái. Tuy nhiên, nếu mà các bạn đã ngoài 30 tuổi rồi thì cũng nên cân nhắc việc sử dụng retinol một cách thường xuyên hơn. Ít nhất là nên khoảng từ 3 đến 4 lần một tuần. Đối với những người mà đã ngoài 40 tuổi thì cũng hãy cân nhắc đến việc dùng retinol mỗi ngày, bởi vì đây đúng là loại thần dược có thể giúp cho các bạn trẻ hóa. Và như clip tuần trước Châu có giới thiệu thì giai đoạn đầu khi mà làm quen với cái cô nàng đỏng đảnh retinol này thì tốt nhất là các bạn hãy từng chút một, từng bước một. Tức là chúng ta hãy dùng với liều lượng tăng dần cho đến khi mà da cảm thấy quen, để xem da mình có phản ứng gì hay không, nhất là với các bạn nào có da nhạy cảm. Ví dụ như đầu tiên các bạn chỉ dùng 1 đến 2 lần một tuần, sau đó tăng dần cái lượng dùng lên thành mỗi ngày. Sau khi đã quen rồi thì mình cứ dùng bình thường thôi. Tốc độ tăng cái tần suất sử dụng như vậy nhanh hay chậm cũng hoàn toàn tùy thuộc vào việc cơ địa của mình thích ứng nhanh hay chậm như thế nào đối với retinol. Nên các bạn vừa dùng vừa xem xét điều chỉnh là hợp lý nhất. Khi dùng mỹ phẩm chứa retinol thì các bạn cũng hãy nhớ chống nắng đầy đủ, bởi vì retinol có thể khiến cho da trở nên mẫn cảm hơn với ánh nắng. Điều này không chỉ có retinol mà một số những thành phần mỹ phẩm đặc biệt khác cũng khá là phổ biến, như là AHA hay là BHA hay là vitamin C hay là benzoyl peroxide cũng tương tự như vậy. Nhưng điều này hoàn toàn không có nghĩa là chúng ta không thể dùng retinol vào ban ngày. Các bạn hoàn toàn có thể yên tâm sử dụng retinol vào ban ngày nếu các bạn chống nắng đầy đủ. Để cho các bạn dễ hình dung thì trong một số clip chuyên đề về các thành phần quan trọng sử dụng trong mỹ phẩm, Châu sẽ ví dụ bằng một số loại mỹ phẩm cụ thể mà mình đang dùng và tin tưởng. Với chủ đề retinol ngày hôm nay thì không thể nào không nhắc đến một cái loại serum có tên là Advanced Retinol Serum của thương hiệu mỹ phẩm Organic Dr. SC mà Châu đang sử dụng. Bởi vì loại serum này chứa hàm lượng retinol tinh khiết lên đến 2,5%, tức là ở mức độ rất cao. Đây chính là dung nhan của em ấy đây. Advanced Retinol Serum chứa đến 2,5% retinol. Không có nhiều loại serum với nồng độ retinol thần thánh mà ở mức độ cao đến 2,5% như vậy đâu các bạn. Và đối với mỹ phẩm organic, mỹ phẩm sạch thì lại càng hiếm. Việc sử dụng các thành phần organic và natural sẽ giúp cho các bạn hạn chế được tối đa những cái kích ứng ở thời điểm ban đầu khi làn da chúng ta lần đầu tiếp xúc với retinol. Bởi vì như các bạn biết đó, da của chúng ta có thể bị kích ứng bởi retinol rồi, mà nếu như trong loại sản phẩm còn chứa thêm những cái hóa chất khác thì nó lại càng dễ khiến cho làn da trở nên mẫn cảm và dễ kích ứng hơn. Nếu mà các bạn có một làn da tương đối nhạy cảm và vẫn còn một chút tâm lý e ngại khi mà sử dụng cái loại thần dược khó tính retinol này, thì Châu thật sự khuyến khích các bạn hãy dùng thử Advanced Retinol Serum này. Bạn có thể xem đầy đủ thông tin về sản phẩm này ở trong cái phần link description mà Châu hướng dẫn ở bên dưới. Và một cái điều nữa mà Châu rất thích ở sản phẩm này đó là, trời ơi, thơm, cái mùi dễ chịu mà thơm kinh khủng luôn, mùi cam quýt chanh, rất là thích. Đó là tất tần tật những điều các bạn cần biết về retinol. Mong rằng các bạn đã cảm thấy an tâm hơn sau khi mà hiểu được tính nết của loại thần dược khó chịu này. Chỉ có 4 ý thôi cũng rất là dễ nhớ phải không? Chỉ cần áp dụng là an tâm sử dụng retinol. Dĩ nhiên xung quanh retinol còn có rất là nhiều những lời đồn thổi vô cớ khác nữa. Cũng có cái đúng mà cũng có cái xứng đáng gọi là tin vịt. Trong những clip tiếp theo, Châu sẽ lần lượt chia sẻ thêm với các bạn về retinol nhé. Nếu có câu hỏi nào liên quan hoặc bất cứ điều gì liên quan đến việc làm đẹp khoa học thì các bạn hãy để lại comment bên dưới, Châu sẽ hỗ trợ các bạn giải đáp. Đừng quên like, share video này và nhớ subscribe kênh nhé. Chúc các bạn có làn da như ý với retinol. Hẹn gặp lại các bạn trong những clip lần sau.